biết khi nào anh Sung mới có thể chữa trị khỏi để quay về đây nhỉ? Mình cũng chỉ cầu mong Chúa sẽ phù hộ và ban phước lành cho anh ấy, để anh ấy có thể chữa trị khỏi bệnh rồi trở về đây an toàn với mình thôi. Sáng nay mình sẽ cố gắng hoàn thiện hết cái hàng rào bên ngoài này, để sắp tới mình sẽ mua thêm gà về để mình chăn nuôi, mở rộng trang trại. Nếu làm xong được hàng rào sớm thì mình cũng sẽ cố gắng làm nốt cái cánh cổng để đi lại mình đóng cửa thì cũng sẽ an toàn hơn. Nhìn sân cỏ này của mình cũng chịu khó tưới nước vào, trông nó cũng xanh và tốt thật, nhìn cũng rất đẹp mắt. Rất à? Vâng. Cô đang làm hàng rào sao? Vâng. Mà anh Pao mang ba lô đi đâu vậy ạ? Tôi đến tôi chào cô, chắc cũng phải đi thôi. Anh đi đâu vậy ạ? Sáng nay thì anh Bảy cũng gọi điện cho tôi bảo là tôi hãy dọn đi nơi khác sống. Tại vì cái mảnh đất đấy thì anh Bảy cũng đã bán cho người khác rồi.
Vậy hả anh? Ừ. Thế bây giờ trong người anh đang không có tiền thì anh định đi đâu ạ? Tôi sẽ về cái mảnh đất cũ mà bố mẹ tôi đã từng ở. Thì về đấy tôi sẽ cải tạo đất và xây dựng trang trại nhà cửa ở đấy cô ạ. Thế mảnh đất đó có cách xa ở đây không anh? Nếu mà đi bộ thì phải mất 2 ngày đường đấy. Xa vậy ạ? Ừ. Thế mảnh đất đó của bố mẹ anh có ở gần thị trấn không ạ? Mọi thứ và điều kiện thì có tốt không ạ? Mảnh đất đấy thì cũng khá là xa thị trấn. Ở đấy thì dân làng người ta cũng chuyển đi hết rồi nên cũng không còn ai ở gần đấy nữa cả. Tại sao họ lại chuyển đi hết vậy anh? Tại vì ở trong đấy là một nơi xa xôi hẻo lánh nên người dân đấy người ta đã chuyển đi nơi khác để thuận lợi sinh sống hơn rồi. Nếu bây giờ anh chuyển tới đó thì mọi thứ anh cũng đều rất khó khăn. Anh cũng sẽ phải bắt đầu lại từ đầu. Nhưng nếu ở đó khó phát triển như vậy thì anh về đó em nghĩ rằng cũng khá là khó khăn đấy ạ. Tôi cũng biết vậy. Tại vì ở trong đấy đường xá nó cũng đi lại cũng rất là khó khăn đấy. Còn bố mẹ tôi thì cũng đã về ở với anh trai rồi. Tôi không còn cách nào khác nên tôi phải quay về đấy và sinh sống thôi. Vậy thì cũng khó khăn quá anh nhỉ? Hay là anh cứ đến nhà em ở tạm một vài ngày, sau đó em cũng sẽ giúp đỡ anh dựng một căn nhà nhỏ ở phía dưới kia rồi ở. Anh nghĩ như vậy có được không ạ? Thôi về đây ở thì cũng bất tiện lắm. Tại vì bây giờ chồng cô cũng không có ở nhà, tôi mà về đây ở thì dân làng người ta sẽ nói. Anh nói như vậy cũng không sai, nhưng mà anh cũng chỉ có thể ở tạm đây một vài ngày, rồi em sẽ giúp anh dựng căn nhà nhỏ ở dưới kia để sinh sống thôi mà. Tôi biết là tôi không nên làm phiền cô cuộc sống đến cuộc sống của cô nữa. Vậy thôi, nếu anh đã quyết định là sẽ không ở đây nữa thì em cũng chỉ biết chúc anh sẽ sớm ổn định lại cuộc sống và phát triển kinh tế thật tốt ạ. Tôi cảm ơn cô. Tôi cũng chúc cô ở lại mạnh khỏe và phát triển trang trại càng ngày càng tốt nhé. Vâng, em cảm ơn anh. Chắc là ngày hôm nay tôi không thể làm giúp đỡ cô được nữa đâu. Cũng không sao đâu anh ạ. Em cũng chỉ biết chúc anh lên đường mạnh khỏe và bình an. Khi nào tới nơi anh cứ gọi điện cho em cũng cảm thấy yên tâm hơn. Khi nào mà Hiền trở về đây ấy, mà có đến tìm cô ấy, thì cô nhớ giữ chân cô ấy lại và gọi điện cho tôi nhé. Vâng, nếu chị ấy tới đây thì em cũng sẽ gọi điện cho anh ạ. Bây giờ tôi đi đây. Vâng, anh chào anh ạ. Cô ở lại mạnh khỏe nhé. Vâng. Tôi đi đây, mong cô ở lại giữ gìn sức khỏe nhé. Vâng. Anh đi cẩn thận nhá. Ừ. Đã lâu rồi mình cũng không về đây. Hôm nay mình về đây mình sẽ trả lại cho phần sử dụng đất cho con riêng. Đường xá này cây cối nó phát ra đây, tại sao nó không dọn dẹp thì nó làm? Cái nhà cửa nó đi phá hết này, nó dọn dẹp đi đâu nhỉ? Duyên ơi, Duyên. Sao nhà cửa lại phá tan hoang hết thế này? Không biết là nó dọn dẹp đi đâu. Duyên ơi, Duyên. Phá hết, bây giờ nó chuyển đi đâu nhỉ?
Mình nhìn cái quang cảnh nhà phá này và cái vườn này thì vợ chồng nhà Duyên nó cũng chuyển đi cũng lâu rồi đấy, cỏ tùm lên rồi. Từ khi mà vợ mình cũng đã gây tội lỗi với Sung thì bà ấy cũng đã bị công an bắt và họ cũng đã triệu tập cả mình. Qua thời gian mình ở nhà đâu cũng không tới đây thì công an họ điều tra và bà cũng đã nhận hết những tội lỗi của bà ấy làm đối với Sung và cũng được công an họ giải oan cho mình. Đến bây giờ thì hôm nay mình quay trở lại đây thì cũng thấy nó thay đổi nhiều quá mà không biết là vợ chồng Sung cũng chuyển đi đâu ở rồi đây. Lần này mình quay trở lại đây, mục đích của mình thì cũng là để mà trả lại cái sổ quyền sử dụng đất để mà trả lại cho vợ chồng Sung mà vợ mình cũng đã lừa dối vợ chồng Sung ở phía trên kia. Vợ mình thì đến bây giờ đất của mình thì bà ấy cũng đã bán hết của mình rồi, mà không biết rằng là cái mảnh đất này vợ chồng nhà Duyên nó chuyển đi, không biết là nó còn để sử dụng nữa hay không, hay là nó đã bán cho ai rồi. Mình thấy ngôi nhà gỗ mới làm gỡ hết đi rồi, bỏ đi làm. Rau dưa bây giờ mọc lên rồi, còn một ít khoai môn nữa thì vẫn đây. Bây giờ có khi là mình phải đi hỏi thăm mọi người xung quanh đây xem là vợ chồng người Duyên ấy chuyển ở đâu để mình còn đưa trả lại quyền sử dụng đất cho vợ chồng nói, chứ bây giờ mình cứ ở đây thì cũng không biết nó ở đâu.
mình nhớ không nhầm thì một trong hai con đường này là dẫn về mảnh đất cũ mà bố mẹ mình đã từng ở và sinh sống thời xưa. Bây giờ thì mình cũng mất tất cả mọi thứ rồi, bắt buộc mình phải quay lại mảnh đất mà bố mẹ mình từng sinh sống thời xưa để mình bắt đầu lại từ đầu, làm lại mọi thứ vậy. Mình cũng mong rằng là Duyên ở lại trang trại của cô ấy cũng sẽ phát triển một cách thuận lợi. Mình nhớ không nhầm như đây là đoạn đường mà dẫn về ngôi nhà cũ của bố mẹ mình thì phải. Mình cảm thấy đau đầu và chóng mặt thế. Mình chắc không sao đâu. Mình cố gắng đi một đoạn nữa sẽ tới nhà thôi. Mình cố gắng khi nào đi về nhà mình sẽ nghỉ ngơi một lát vậy. Sao mình mệt thế nhỉ? Thôi mình cứ ngồi đây nghỉ ngơi một lát nữa, đỡ mệt rồi mình lại đi tiếp vậy.
cánh cổng này rồi. Ngày mai mình sẽ cố gắng làm nốt đoạn hàng rào kia cho kín để rồi mình có phát triển chăn nuôi nữa. Bao cũng đã rời khỏi đây rồi. Tất cả cũng là do chị Hiền đã lấy hết số tiền tiết kiệm của anh ấy để mua đất rồi, nên anh ấy mới phải đi như vậy. Mình cũng cảm thấy rất buồn cho anh ấy. Cổng như thế này chắc là cũng tạm được rồi. Mình cũng không khéo tay, nhưng mà cũng là một cái cổng để mình đi đâu cũng cảm thấy yên tâm và an toàn hơn. Bây giờ mình đi dọn dẹp đồ đạc rồi nghỉ ngơi một chút đã. Hôm nay mình làm việc như vậy cũng khá là mệt mỏi rồi. Mình cũng hỏi thăm mọi người dân ở xung quanh đây, họ cũng chỉ đường đến ở dưới, nhưng mà đi tới đây thì nóng ngả quá thì không biết đi đường nào đấy. Đường đây thì nắm đường đi quá mà. Đi lên đây thì khả năng đi ở trong núi sâu, đi ra đây thì thôi mình cứ đi theo cái linh cảm của mình. Mình đi ra đây mình gặp người dân thì mình sẽ hỏi thăm người ta. Đây lại có đường nữa đi đường này, không biết bây giờ mình đi nối nào đây chứ này, mà lại không có ai ở đây để mình hỏi thăm. Nó quá ở đây rồi, không ngồi đây rồi, mình cũng hỏi thăm. Cậu gì ơi, cho tôi hỏi thăm một chút. Cậu ơi. Bao à? Bác đi đâu qua đây vậy? Nhưng mà cậu đi đâu tới đây mà cậu lại ngồi nghỉ ở đấy? Cháu đang đi về nhà. Thì cháu thấy mệt quá, cháu ngồi đây cháu nghỉ. Vậy à? Vâng.
Thôi được, cậu bị sốt rồi. Cậu không ngồi đây thì tôi giải cái chiếu thì Vâng. lên đây, lên đây. Ngồi đấy nghỉ. Vâng. Bây giờ cậu thấy sao rồi? Cháu thấy đau đầu lắm bác ạ. Ôi cậu bị sốt rồi, nóng rồi. Bác cứ để cháu ngồi nghỉ ngơi một lát cháu sẽ khỏi lại thôi. Cậu nóng lắm rồi. Thôi cậu cứ nằm đây. Nằm đây để tôi xoa đầu cho cậu cho nó khỏe. Tôi sẽ xoa trán và bấm huyệt cho cậu. Một lát nữa là cậu tỉnh thôi.
cảm ơn bác nhưng mà đã gặp bác ở đây thì bác đã giúp đỡ cháu như vậy. Thôi được rồi, không sao đâu cậu ạ. Người không quen thì tôi cũng vẫn giúp đỡ mà. Bây giờ lại cậu cũng quen biết tôi thì tôi lại càng phải có trách nhiệm hơn. Vâng ạ. Mà bác đi đâu mà qua đoạn đường này vậy? Tôi cũng đang đi tìm Duyên cậu ạ. Cháu tưởng bác là đang bị tạm giam không mà bác lại được thả ra rồi sao? Đúng rồi đấy cậu ạ. Tôi cũng bị tạm giam một thời gian. Nhưng qua thời gian công an họ điều tra và khai thác thì vợ tôi cũng đã nhận hết mọi tội lỗi mà bà ấy đã gây nên đối với Sung. Thì giờ này thì tôi cũng đã được minh oan và họ cũng đã thả tôi về rồi cậu. Vậy à bác? Vâng. Sau khi mà tôi tạm giam thì tôi cũng đã nói chuyện với bà, thì bà cũng đã nói với tôi là chỗ bà cất mà cái sổ sử dụng đất của vợ chồng nhà Duyên ấy, thì tôi cũng đã về và tôi cũng đã tìm thấy, tôi lấy và tôi cũng đã chuyển đổi sang tên vợ chồng nhà Duyên để mà hôm nay mục đích là tôi cũng tìm Duyên để mà tôi trả lại cái sổ đó cho vợ chồng nhà Duyên. Vậy à bác? Vâng. Thế mà cháu với Duyên cũng đã trách nhầm bác. Đây thì thôi cháu cũng xin lỗi bác vì những cái hành động mà lời nói trước kia cháu đã nói với bác. Cũng không sao đâu cậu ạ. Bây giờ trong cuộc sống thì nó vẫn là như thế. Cậu và Duyên hiểu lầm tôi cũng là đúng thôi. Bởi vì tôi cũng là chồng của bà ấy mà. Thì đến hiểu bản thân tôi, nếu như ở người ngoài thì tôi cũng sẽ hiểu như vậy thôi. Dạ vâng. Nhưng mà cậu đi đâu mà cậu lại ngồi đấy? Dạ thưa bác, cháu đang trên đường cháu trở về cái mảnh đất cũ mà bố mẹ cháu từng sinh sống để cháu ở. Thế bây giờ cậu không ở với Hiền nữa à? Thôi bác đừng nhắc đến Hiền nữa. Cũng chỉ vì cô ấy mà cháu cũng đã mất hết tất cả rồi bác. Thế Hiền bây giờ này thì như thế nào rồi? Hiền thì đang mang thai. Nhưng mà cái thai trong bụng cô ấy không phải là con của cháu. Nhưng mà cháu cũng đã chấp nhận và tha thứ cho cô ấy. Và cho cô ấy về sinh sống cùng với cháu trong cái khoảng thời gian vừa rồi đấy bác. Nhưng mà cô ấy đã lừa cháu, lấy hết tiền của cháu và đã bỏ đi sang nước ngoài sinh sống cùng với chị cô ấy rồi ạ. Lại có cả chuyện đấy nữa cậu? Vâng ạ. Đúng, thật sự nó mà nói là Hiền cũng là một người không tốt. Trước kia thì Hiền cũng thường xuyên tới để mà gây chuyện đối với gia đình nhà Duyên đấy. Dạ thưa bác, từ ngày mà Hiền lừa hết số tiền của cháu và bỏ đi nước ngoài sinh sống thì cháu cũng đã biết là cô ấy là một người không tốt bác ạ. Đúng rồi đấy cậu ạ. Mà bây giờ trở đi thì cậu có làm việc gì thì cậu cũng phải nên suy nghĩ cho nó cẩn thận. Dạ vâng ạ. Mà bây giờ cậu có biết gia đình nhà Duyên sinh sống ở đâu không ạ? Dạ cháu có ạ. Ở đâu? Bác cứ đi theo đường này đến cái ngã ba ở phía tít dưới kia, cách đây tầm 2 cây số nữa thì bác sẽ phải nhà cô ấy sống ở cái chân núi phía xa kia bác ạ. Bên kia cậu? Vâng ạ. Mà bây giờ thì đường xa mà rừng núi như vậy thì cậu có thể đưa tôi tới đó được không? Dạ cũng được ạ. Nhưng mà bây giờ đường xa như vậy thì chỉ còn một cách đến nhà Duyên sớm nhất thì cháu với bác sẽ phải đi ra thị trấn để mà bắt xe, may ra chiều tối muộn thì có thể đến được nhà cô ấy á. Vậy. Vâng. Vậy thế cậu bảo là đi ra thị trấn thì bây giờ đi đường nào cậu? Nếu mà đi ra thị trấn thì cháu sẽ dẫn bác đi đường này. Tại vì đường này đi ra thị trấn thì nó cũng dễ đi hơn và chỉ cách có 4 km thôi là ra đến thị trấn. Nếu mà mình quay lại đi đường này thì cũng đi được thôi nhưng mà nó sẽ xa hơn và phải đi lội qua nhiều con suối rất sâu, nó sẽ rất nguy hiểm bác. Thế thì mình đi đường này cậu? Vâng ạ. Vậy thì bây giờ tôi lại phải làm phiền cậu, cậu đưa tôi tới nhà Duyên. Dạ không sao đâu bác ạ. Nếu mà hôm nay mà không gặp bác ở đây thì cháu không biết cháu phải nằm ở đây đến bao giờ cháu mới dậy được ạ. Không sao đâu. Hay là bây giờ tôi nhờ cậu một việc là cậu sẽ cầm cái giấy chứng nhận sử dụng đất này, bây giờ cậu trao lại cho Duyên giúp tôi có được không? Dạ không được đâu bác ạ. Cháu chỉ có thể đưa bác đến nhà Duyên thôi, chứ còn cháu không thể giúp bác được cái việc mà bác nhờ cháu đâu. Nhưng bây giờ mà cậu đưa tôi tới nhà Duyên ấy, thì tôi cũng sợ rằng là Duyên nó lại sẽ không chấp nhận tôi cậu. Không sao đâu bác ạ.
cháu đưa bác đến đấy rồi cháu cũng sẽ giải thích cho cô ấy hiểu là trước kia cháu với cô ấy đã hiểu lầm bác thôi. Nhớ có đâu không cậu? Việc này thì cháu cũng không biết được, nhưng mà thôi bác cứ đưa ba lô vào đi, cháu sẽ đưa bác đến nhà cô ấy để cho bác nói chuyện với cô ấy. Thôi được, bác cháu mình đi nhé. Vâng. Này, bác cứ đi theo cháu nhé. Vâng. May quá là tôi lại gặp được cậu. Dạ vâng ạ, cháu cũng cảm ơn bác nhiều khi bác cũng đã giúp đỡ cháu ạ. Không có gì đâu. Milu, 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 ăn đi. Mẹ ăn đi nhá. Để tao đi xem con mèo đâu. Con mèo nó cũng bị ốm rồi. Này, ăn đi. Mèo, mèo, mèo. Mèo, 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 mèo. Mèo. Này, ăn đi. Mèo, cá đây. Ăn đi. Ăn đi cho khỏi ốm. Mình đi đâu ta đây? Thôi, bây giờ tao cho mẹ vào trong nhà nằm nhá. Lát nữa ta đi mua thuốc cho mẹ uống.